Xin chào tất cả các bạn đã quay lại kênh Anh Min Audio. Ở tập trước, sau khi Tần Trần một tràng đọc ra hết biểu hiện bệnh tình của Lưu Thái, thì Lưu Huyền Duệ liền biết khả năng cao là Tần Trần có cách để cứu lão tổ. Thế nên hắn tiến đến Tần Trần, hỏi xem có cách nào có thể trị khỏi bệnh này của lão tổ được không. Nghe Lưu Huyền Duệ hỏi vậy, Tần Trần liền nói, bệnh tình của lão tổ ngươi rất nghiêm trọng, cho dù là Dược Vương thì cũng chỉ ngoan ngoãn để hắn chờ chết mà thôi. Nghe được lời này của Tần Trần, Lưu Huyền Duệ sắc mặt tái nhợt, trong lòng bỗng nhiên trầm hẳn xuống. Mà Lưu Thái vừa hí hửng chắc có cơ hội sống thêm được một khoảng thời gian, giờ nghe thấy thế thì khí sắc cũng nguội lạnh. Liếc mắt nhìn qua đám người một lần, rồi Tần Trần lại nói, đấy là ta nói Dược Vương bó tay chùi trói, chứ còn Trần thiếu ta thì chưa chắc. Tần Trần vừa dứt lời, thì Lưu Huyền Duệ liền hứng khởi chạy lại hỏi, nói như vậy là Tần đại sư có cách cứu lão tổ. Thấy Lưu Huyền Duệ phấn chấn như vậy, Tần Trần liền quay sang nói, cứu được hay không còn phải đợi ta xem qua bệnh tình thì mới biết được. Dứt lời Tần Trần liền đi đến bên giường của Lưu Thái rồi nói, nếu các hạ tin tưởng ta, thì loại bỏ phòng ngự để ta kiểm tra, còn nếu không tin, hiện tại ta sẽ rời đi ngay. Nhìn thấy cơ hội có thể kéo dài sự sống, nên Lưu Thái hướng Tần Trần gật đầu lia lịa. Thế là ngay sau đó, Tần Trần đặt tay lên người Lưu Thái, theo đó một cổ tinh thần lực như biển rộng tràn vào cơ thể Lưu Thái, rồi tỉ mỉ điều tra từng vị trí trên cơ thể hắn. Sau một hồi tra xét, Tần Trần liền hỏi, thời điểm các hạ trùng kích thất giai trung kỳ Vũ Vương năm đó là tại cung điện ngày sao? Khi thấy Lưu Thái gật đầu xác nhận, thì một cổ tinh thần lực trong thoáng chốc đã tràn vào trong đầu Lưu Thái. Mà lúc này bên trong linh hồn hải của mình, Lưu Thái kinh hãi nhìn lên thì thấy có một cổ linh hồn lực hình dáng giống y như Tần Trần, phát ra uy áp mạnh mẽ, đang tỉ mỉ thăm dò trong linh hồn hải của mình. Sau một lúc tỉ mỉ tra xét, Tần Trần liền thu linh hồn lực của mình, rồi hướng Lưu Thái hỏi vị trí mà năm đó hắn ngồi đột phá. Nghe vậy, Lưu Thái liền bảo Lưu Huyền Duệ rìu mình vào chỗ bế quan, rồi hắn liền ngồi xếp bằng tại vị trí năm đó mình tu luyện, biểu diễn lại một lần cho Tần Trần xem qua. Rồi sau đó, Tần Trần lại ngồi đúng vào vị trí vừa rồi của Lưu Thái, hai tay hắn thi triển ra một loại pháp quyết gì đó. Thế là ngay sau đó, toàn bộ thức diệu đại trận được bố trí ở đây liền hiện ra trước mắt mọi người. Mà trông thấy cảnh này Lưu Thái và Lưu Huyền Duệ kinh ngạc đến ngây người. Bởi vì để tạo được đại trận này, mà mấy trăm năm trước Hoàng Cung đã phải mời một vị thất cấp trận pháp đại sư về bố trí. Vậy mà Tần Trần chỉ có khoa tay mấy cái mà toàn bộ đại trận đã hiện hết ra. Mà Tần Trần thì cũng không rảnh hơi để ý đến biến hóa của Lưu Thái và Lưu Huyền Duệ. Hắn liền đi đến một góc của đại trận, sau đó hỏi xem ở đây có ai mang theo bản đồ của Hoàng Thành không. Không biết Tần Trần hỏi vậy là có mục đích gì, thế nhưng Lưu Huyền Duệ vẫn lấy ra tấm bản đồ đưa cho hắn. Cầm tấm bản đồ trên tay, Tần Trần liền chỉ về một góc phía đông nam của Hoàng Thành, rồi hỏi mọi người đây là nơi ở của thế lực nào. Nhìn qua một hồi, cả đám người đều nói đây chính là căn cứ địa của Quy Nguyên Tông. Rồi như hiểu ra chuyện gì, Trác Thanh Phong liền lên tiếng nói, Tần Trần, ý ngươi nói bệnh tình của Lưu Thái lão tổ có liên quan đến Quy Nguyên Tông sao? Nghe vậy, Tần Trần lắc đầu nói, không có gì, chỉ là ta có một suy đoán, thế nhưng hiện tại còn chưa khẳng định được gì. Dứt lời, Tần Trần liền quay lại vấn đề bệnh tình của Lưu Thái. Hắn nói Lưu Thái lão tổ là do sinh cơ hao hết, nếu muốn chữa khỏi thì có hai phương pháp. Phương pháp thứ nhất chính là tìm được đan dược tăng tuổi thọ. Mà nghe Tần Trần nói vậy, Lưu Huyền Duệ liền hỏi, nếu nói như vậy thì Tần đại sư có đan dược kéo dài tuổi thọ? Thấy Lưu Huyền Duệ hỏi vậy, Tần Trần lắc đầu nói, đan dược kéo dài tuổi thọ thì ta không có, nhưng nếu bệ hạ có hồng đính hạt tiên thì ta có thể luyện chế ra được. Nghe xong lời này của Tần Trần, Lưu Huyền Duệ cười khổ nói, phương pháp đó chúng ta đã thực hiện từ mấy chục năm nay rồi, nhưng cũng không có mua được đan dược cùng dược liệu, vậy Tần đại sư liền nói phương pháp thứ hai đi. Lưu Huyền Duệ vừa nói xong, thì Tần Trần mỉm cười nói, phương pháp thứ hai thì đơn giản hơn nhiều, chỉ cần Lưu Thái lão tổ đột phá đến thất giai trung kỳ Vũ Vương, thì như vậy sinh cơ sẽ hồi phục lại, bệnh tình cũng theo đó mà khỏi hẳn. Nghe xong hai cách này của Tần Trần, khiến cả đám người không nói được lời nào, há hốc mồm nhìn Tần Trần. Mà Lưu Huyền Duệ thì thiếu chút nữa là quỳ luôn trên đất, khóc không ra nước mắt. Thế rồi Lưu Huyền Duệ tiến đến chỗ Lưu Thái, ý định đưa lão trở về nghỉ ngơi. Thấy vậy, Tần Trần liền nói, các ngươi đi đâu vậy, thế không muốn trị liệu nữa à? Nghe Tần Trần nói vậy, Lưu Huyền Duệ cười khổ nói, không phải là chúng ta không muốn trị liệu, mà hiện tại căn bản là không có cách nào trị liệu cả. Nghe thế Tần Trần liền nói, nếu ta nói có cách trị liệu là sẽ có cách. Trước đó ta chỉ nói là không có đan dược kéo dài tuổi thọ thôi, chứ có nói là không có cách giúp hắn đột phá đến thất giai trung kỳ Vũ Vương đâu. Nghe được mấy lời này của Tần Trần,
Lưu Thái nội tâm đã không còn ôm hy vọng, thì bây giờ cả người đều kích động lên. Rồi sau đó Tần Trần lại nói tiếp, phương pháp đột phá này của ta phải chịu rất nhiều đau đớn, đến lúc đó thành công hay thất bại thì phải xem ý chí muốn sống sót của ngươi đến đâu. Nhưng trước tiên ta phải nói trước, trong quá trình đột phá thì Lưu Thái ngươi phải hoàn toàn tin tưởng ta, làm theo mọi thứ ta nói. Không những thế mà 4 người Lưu Huyền Duệ cũng vậy, nếu không đến lúc sai sót xảy ra vấn đề gì, thì cũng đừng tìm ta trách tội. Nghe xong mấy lời này của Tần Trần, cả đám người liền gật đầu đồng ý ngay. Thế là ngay sau đó, Tần Trần liền đưa một tờ đan phương cho Lưu Huyền Duệ đi chuẩn bị. Ngoài ra hắn còn nói Lưu Huyền Duệ chuẩn bị thêm một huyền cương xích sắt nữa. Mặc dù không biết Tần Trần yêu cầu mấy thứ này để làm gì, nhưng chỉ cần cứu được lão tổ thì hắn cũng chả quan tâm, thế là Lưu Huyền Duệ liền cho người đi chuẩn bị ngay. Thời gian nửa nén hương trôi qua, những thứ mà Tần Trần yêu cầu đã được Lưu Huyền Duệ chuẩn bị đầy đủ. Sau khi kiểm kê lại một lượt, thấy không còn thiếu gì nữa, Tần Trần liền nhờ Trác Thanh Phong hỗ trợ luyện chế đan dược. Do đã hợp tác luyện chế đan dược một lần với Tần Trần rồi, nên lần này Trác Thanh Phong rất là tự tin. Nhưng khi hắn nhìn thấy một số dược liệu như hợp hoang tán, dâm dương hoắc, hải cẩu tiên thì không khỏi hoang mang, vì đây là những dược liệu chính để luyện chế xuân dược. Mà cũng chưa dừng lại ở đó, khi thấy hồi quang quả có trong đống dược liệu này thì Trác Thanh Phong càng thêm kinh hoảng, vì đây là dược liệu chính để luyện chế hồi quang đan. Nhưng mà với tình hình hiện tại của Lưu Thái lão tổ, nếu cho dùng hồi quang đan thì chỉ khôi phục được trạng thái đỉnh phong trong chốc lát. Ngay khi hết dược liệu thì Lưu Thái sẽ chết đứa đừ là không thể nghi ngờ. Mặc dù có suy nghĩ như vậy, nhưng mà Trác Thanh Phong không có nói ra, vẫn ngồi hỗ trợ Tần Trần luyện đan. Nửa canh giờ trôi qua, cuối cùng ở bên ngoài lò đan đã xuất hiện dược vân. Đám người Lưu Huyền Duệ đứng xem thì kích động không thôi, mặc dù không biết Tần Trần luyện chế loại đan dược gì, nhưng khi xuất hiện dược vân thì khẳng định đó chính là đan dược cấp 7. Mà trong khi cả đám đang hưng phấn đứng xem, thì lúc này Tần Trần đã bấm quyết thu đan. Ngay sau đó là 2 viên đan dược đã xuất hiện trong tay Tần Trần. Đan dược vừa thành hình, một cổ đan hương theo đó lan tỏa khắp trong phòng. Mà đám người Lưu Huyền Duệ, Nam Cung Ly và Gia Luật Hồng Đào thấy vậy thì thi nhau ngửi. Nhưng mà ngửi vừa được mấy hơi, 3 người liền cảm thấy máu huyết trong người sôi trào, mặt thì nóng gian lên, không chỉ thế mà súng ống cũng đã vào trạng thái sẵn sàng tấn công rồi. Thấy tình cảnh này, Lưu Huyền Duệ tức giận hướng Tần Trần hỏi, đan dược luyện chế cuối cùng là loại nào? Nghe thấy Lưu Huyền Duệ hỏi, thì lúc này Tần Trần mới để ý đến đám người này. Sau đó hắn nói, tất cả mọi người mau nín thở, đan dược ta luyện chế chính là hồi quang đan và kỳ dâm hợp hoang tán. Vừa nghe được tên 2 loại đan dược này, Lưu Huyền Duệ hai mắt liền trợn tròn, thiếu chút nữa là thổ huyết tại chỗ. Thấy biểu hiện đó của Lưu Huyền Duệ, Tần Trần liền nói, trước đó ta đưa dược phương cho ngươi, chẳng lẽ ngươi còn không biết ta luyện loại đan dược gì? Nghe Tần Trần nói vậy, nhất thời Lưu Huyền Duệ cũng không biết nói thế nào. Vì muốn nhanh chóng chữa trị cho lão tổ, hắn đã kịp nhìn qua dược phương đâu, mà đã đưa luôn cho đám người bên dưới đi chuẩn bị rồi. Sau đó Lưu Huyền Duệ cố chấn tĩnh lại một chút rồi hỏi, Tần đại sư, chẳng lẽ ngươi định cho lão tổ uống 2 viên đan dược này sao? Thấy Lưu Huyền Duệ hỏi vậy, Tần Trần tỉnh bơ nói, không cho hắn uống thì ta mất công luyện chế ra làm gì? Lưu Thái ở một bên nghe thấy vậy thì 2 chân liền mềm nhũn ra, lập tức quỳ gối trên mặt đất. Lúc đầu hắn nghĩ Tần Trần sẽ luyện chế một loại cao giai đan dược cho hắn, chứ ai ngờ đến là loại đan dược này. Coi như là hồi quang đan thì hiện tại hắn có thể uống, chứ còn kỳ dâm hợp hoang tán nếu uống vào rồi, thì không biết khi chết mặt mũi để đâu cho hết nhục. Đến đây mình xin kết thúc nội dung của tập này nha. Mọi người nhớ đăng ký kênh để nhận được thông báo khi mình ra tập tiếp theo nhé.